Đây là những khung cảnh thực tế nhất mà tôi quay được. Hy vọng là các bạn hãy đón nhận và hãy đừng ngại ngùng gì cho kênh tôi một like, một subscribe. Đó là những món quà mà tôi nhận được từ các bạn khán giả kênh tôi, cũng là động lực để tôi phát triển kênh mạnh hơn. Cảm ơn mọi người.